Hãy cùng hình dung một cảnh tượng vô cùng quen thuộc thế này nhé. Một buổi chiều thứ Sáu. Nghe đến chiều thứ Sáu là thấy có điểm rồi đấy. Đúng vậy. Ánh nắng hắt qua cửa sổ văn phòng, tiếng gõ phím lạch cạch xung quanh. Rồi đột nhiên, bùng một cái, tin nhắn chốt gửi vài container đầu tiên từ một khách hàng mới tinh vừa hạ cánh. Cảm giác lúc đó thế nào nhỉ? Lâng lâng như sao nữa? Chàn lâng, tim đập nhanh một chút, kiểu muốn đứng dậy đập tay ngay với một đồng nghiệp bàn bên ấy. Thậm chí là muốn bật ngay một lon bia ăn mừng vì nghĩ rằng, tuyệt vời. Cuối cùng mình cũng là một tay sale xương sỏ rồi. Mình đã đưa được hàng lên tàu. Một cảm giác cực kỳ gây nghiện anh ạ. Phải nói thẳng là sự hưng phấn của việc chốt được giao dịch lúc đó, kiểu như nó làm não bộ chúng ta tiết ra một lượng dopamine khổng lồ ấy. Dopamine. Đúng rồi, ai làm cái nghề logistics này mà lại không khao khát, không sống vì những khoảnh khắc chốt đơn chớp nhoáng đó chứ. Nhưng mà, sao cơ? dừng khoảng chừng là 2 giây nhé. Hãy tua nhanh thời gian, băng qua cái cuối tuần ăn mừng rực rỡ đó để đến với thực tế phũ phàng. 2 tuần sau, rớt con. Ôi giời. Hàng không được cấp chỗ trên tàu. Khách hàng thì gào thét trong điện thoại rồi bốc hơi không để lại một dấu vết nào luôn. Hay kinh hoàng hơn nữa nhé, là những ngày cuối tháng vật vã. Ác mộng cuối tháng. Mắt thì thâm quầng, rụng cả tóc để chạy KPI. Cầm điện thoại lên gọi điện ván nài khách trả nợ cước, những đầu dây bên kia chỉ có tiếng tò tí te. Trái đắng đến lúc này, tôi nói thật, nó mới thực sự ngấm sâu vào dạ dày. Chúng phóc luôn. Đó chính là mặt tối, một cái vùng xám khổng lồ mà rất ít ai chuẩn bị tâm lý khi mới bước chân vào nghề này. Đúng. Chúng ta thường chỉ được dạy cách để bán hàng, cách mỉm cười, chứ không ai dạy cách để sống sót khi mọi thứ chệch hướng cả. Vậy thì có một câu hỏi lớn được đặt ra ở đây. Việc chốt được lô hàng hay là đưa được hàng lên tàu ấy đã thực sự là thành công chưa? Chắc chắn là chưa rồi. Hay nó chỉ là một ảo giác của não bộ? Những đúc kết thực chiến mà chúng ta sắp mổ xẻ trong cuộc bóc tách hôm nay chỉ ra một sự thật cực kỳ tàn nhẫn thế này. Việc hàng lên tàu thực chất mới chỉ là khúc dạo đầu của một cuộc chiến dai dẳng thôi. Chỉ là bước khởi động. Chính xác, sự khác biệt giữa một tay mơ chập chững và một lão làng đầy sẹo nằm ở một định nghĩa chốt sale hoàn toàn khác. Một bí mật mà chúng ta sẽ giữ lại để lật bài nửa ở những phút cuối cùng của chuyến lặn sâu ngày hôm nay. Hấp dẫn đấy. Trọng tâm của chuyến lặn sâu vào thế giới logistics lần này không phải là những mớ lý thuyết hoa mỹ hay là sách giáo khoa về nghệ thuật bán hàng đâu. Không hề. Chúng ta ở đây để đập tan những ảo tưởng màu hồng, mổ xẻ những chân lý xương máu được đánh đổi bằng rất nhiều mồ hôi, nước mắt và cả tiền đình bù túi nữa. Tiền túi luôn. Đau thật. Tiền túi thật đó anh. Cụ thể là trong việc giữ khách và quản trị công nợ, chúng ta sẽ trang bị cho những anh em đang ngày đem cày cuốc những kỹ năng sinh tồn trần trụi nhất trong ngành. Vậy thì thắt dây an toàn vào. Chúng ta bắt đầu bóc tách lớp lang đầu tiên ngay bây giờ. Bắt đầu thôi. Chị thấy đấy, có một cái bẫy tư duy cực kỳ phổ biến trong giới sale. Đó là họ dồn đến 200% công lực chỉ để lấy được cái booking đầu tiên. Rồi họ nghĩ thế là xong, là ấm chỗ rồi. Kiếm booking thì rõ ràng là dễ, nhưng để giữ được cái nồi cơm đó nó sôi đều đặn hàng tháng mới là ác mộng. Khả năng quản trị dịch vụ đồng sau đó mới là chìa khóa then chốt. Đúng. Anh thử phân tích sâu hơn vào cơ chế hoạt động của ngành vận tải biển xem. Tại sao một khách hàng lại rời đi sau lô hàng đầu tiên? Tôi biết chị định nói gì rồi. Có phải là vì đối thủ chào giá cước rẻ hơn 5 hay 10 đô một TEU không? Lại lý do giá cả. Chứ sao nữa, dân siêu lúc nào chả than vãn là thị trường đạp giá kinh quá, khách bỏ đi vì giá rẻ kìa. Đó là một lời ngụy biện kinh điển nhất của những người làm nghề anh ạ. Ngụy biện sao? Rất nhiều người lầm tưởng khách hàng bỏ đi vì giá. Nhưng thực tế sâu xa nhé, họ rời đi vì cái cảm giác bị bỏ rơi khi hệ thống vận hành gặp sự cố. Cảm giác bị bỏ rơi. Đúng vậy. Chúng ta đều biết các hãng tàu luôn có xu hướng overbook. Overbook. Tức là bán lố chỗ. Chuẩn. Rất là lận lượng đựng chỗ nhiều hơn sức chứa thực tế của con tàu. Cái này nó giống hệt như các hãng hàng không bán vé máy bay vậy đấy. Đúng rồi. Và chuyện thiếu space hay là rớt con ở cảng là chuyện ăn cơm bữa. Rớt con. Nói đến cụm từ này là tự dưng tôi thấy nổi da gà. Nỗi ám ảnh kinh hoàng của bất kỳ ai làm logistics. Vậy khi sóng gió ập đến, lô hàng bị cắt lại ở cảng, anh nghĩ khách hàng cần gì nhất? Cần hàng lên tàu chứ cần gì nữa. Không, họ hiểu thực tế chứ. Điều họ cần nhất không phải là một phép màu biến hàng lên tàu ngay lập tức, mà họ cần sự hiện diện, cần tính minh bạch. Minh bạch. Họ cần biết chính xác lô hàng của họ đang nằm ở đâu, kế hoạch xử lý tiếp theo là gì. Nhưng một tay mơ thường phản ứng thế nào trong tình huống này? Thì hoảng sợ. Chính xác, họ hoảng sợ, họ chọn cách im lặng, không dám nghe máy, trốn tránh trách nhiệm chỉ vì sợ bị khách chửi. Tâm lý trốn tránh, tôi kể hiểu cảm giác đó. Khách gọi cháy cả máy, như nhìn màn hình điện thoại nhấp nháy, tay mình cứ cứng đơ ra,
không dám nhấc lên vì không biết phải giải thích thế nào cho người ta hiểu. Và anh biết không, ngay cái khoảnh khắc anh không nhấc máy đó, chính là khoảnh khắc anh tự tay hất đổ nồi cơm của mình. Hất đổ nồi cơm, đau đớn thật. Khách hàng họ cảm thấy họ bị đem con bỏ chợ. Khả năng đồng hành qua những mùa thiếu space, cái sự dũng cảm đứng ra gánh vác rủi ro và giao tiếp minh bạch lúc thị trường điên đảo nhất ấy. Đó mới là kỹ năng sinh tồn định hình một lão làng thực sự. Giữ nồi cơm bằng sự đồng hành, không chạy trốn. Nghe thì cực kỳ thiết thực và đạo lý đấy. Nhưng mà khoan đã. Có vấn đề gì sao? Nếu việc giữ khách hàng, phục vụ họ tận răng quan trọng đến vậy, thì liệu chúng ta có nên bằng mọi giá níu giữ tất cả mọi loại khách hàng không? Một ngã rẽ chết người mà anh vừa nhắc tới đấy. Chết người ư? Đây là lúc chúng ta phải nhìn thẳng vào một cái bẫy gai góc hơn rất nhiều, cái bẫy của sự tử tế. Bẫy sự tử tế? Ý chị là sao? Không lẽ chúng ta không nên làm việc với những người tử tế à? Ý tôi không phải vậy. Giả sử thế này nhé. Tôi gặp một anh giám đốc xuất nhập khẩu, tính tình cực kỳ xởi lời, hào sảng. Kiểu mấy anh hay đi nhậu đúng không? Chuẩn. Gặp mặt là bắt tay nồng ấm, chiều thứ 6 nào cũng rủ anh em sale đi nhậu, nâng ly cụng ly, xưng anh em ngọt xớt. Kiểu chú cứ yên tâm, hàng của anh là anh cho chú hết. Nghe bùi tai quá. Gặp một khách hàng như vậy, ai mà chẳng sướng rơn, ai mà chẳng dốc hết ruột gan ra để phục vụ tận tình ngày đêm. Chắc chắn là rất dễ chịu về mặt cảm xúc rồi, không thể phủ nhận. Nhưng mà sự nhầm lẫn chí mạng của dân sale nhà mình nó nằm ở đây này. Nằm ở đâu chị? Tốt, một người anh em tốt với một đối tác có năng lực tài chính sòng phẳng. Hai cái đó hoàn toàn khác nhau. Thế nhưng ở cái thị trường này, hợp đồng nhiều khi được chốt trên bàn nhậu mà chị. Hợp đồng có thể ký trên bàn nhậu, nhưng người thanh toán tiền cước cho anh là phòng kế toán của công ty họ. Khá căng. Kế toán của họ đâu có đi nhậu với anh. Hãy nhìn thẳng vào cơ chế dòng tiền. Anh giám đốc kia có thể rất hào sảng, nhưng nếu hệ thống vận hành bên trong công ty anh ta đang lộn xộn thì sao? Hàng tồn kho thì ứ đọng, dòng tiền đang đứt gãy trầm trọng. Kết quả là gì? Là sao nhỉ? Là đến hạn thanh toán cước, dù hôm trước hai người có khoác vai nhau hát karaoke đi chăng nữa, hôm sau anh ấy vẫn bùng cước như thường. Ôi trời. Vẫn khất nợ với cái bài ca muôn thuở. Kiểu như kế toán anh đang nghỉ đẻ em ạ, hay là sếp anh đi công tác chưa ký được ủy nhiệm chi. Chắc đau thật đấy. Tức là những cuộc nhậu vui vẻ, 100% cạn ly kia không hề có một giá trị bảo chứng nào cho việc thanh toán đúng hạn cả. Tuyệt đối không anh nhé. Đây chính là lúc chúng ta phải vạch ra ranh giới rách ròi giữa tình cảm và lý trí. Lý trí? Việc đánh giá tín dụng cấp hạn mức công nợ bắt buộc phải dùng một lăng kính lạnh lùng nhất. Tức là mình gạt hết cảm xúc sang một bên. Đúng vậy, chúng ta có thể quý mến họ với tư cách là một người bạn, nhưng với tư cách là đối tác kinh doanh, nếu họ liên tục trễ hẹn bằng những lý do vòng vo, thì rủi ro anh em mình phải ôm nợ xấu là cực kỳ cao. Sự thật mất lòng nhỉ. Một người tốt trên bàn nhậu vẫn có thể là một con nợ tồi trong kinh doanh. Kinh doanh thì làm gì có chỗ cho sự cả nể. Ngân hàng đâu có cho phép chúng ta dùng tình cảm để trả lãi suất vay vốn đâu. Chuẩn, ngân hàng chỉ nhận tiền mặt thôi. Tuyệt đối không dùng tình cảm để cấp tín dụng. Quá thâm thía. Vậy đó. Nhưng mà này, nếu đã phải dùng lý trí sắt đá để đánh giá khách hàng, loại bỏ đi sự cả nể, thì theo chị, một người sale nên đầu tư thời gian và sinh lực vào tệp khách hàng nào? Một câu hỏi rất hay. Vì thực tế nhá, ai mà chẳng muốn nhắm đến những gói thầu siêu to khổng lồ. Mấy cái tender đúng không? Đúng rồi, tender của các tập đoàn đa quốc gia ấy. Nghe đến tender là thấy sực nước mùi tiền rồi. Thắng một cú là KPI cả năm coi như ấm em. Có khi còn được sếp gọi lên vinh danh trước toàn công ty nữa chứ. Lại thêm một hội chứng tâm lý nữa của dân nghề mình đây. Hội chứng gì cơ? Hội chứng bắt bóng. Kiểu cứ mải miết đuổi theo ảo ảnh của các gói tender khổng lồ. Ảo ảnh á? Nhưng nó là tiền thật mà. Nhìn bề ngoài thì hoành tráng thế thôi. Nhưng nếu anh dùng lăng kính chi phí cơ hội để soi chiếu ấy, sự thật sẽ làm rất nhiều người vỡ mộng đấy. Nhưng đợi đã, khoan, chúng thầu một tập đoàn, họ đi hàng nghìn con mỗi năm thì lợi nhuận khủng chứ. Sao lại vỡ mộng được? Nó hoàn toàn xứng đáng để đầu tư thời gian mà. Thế anh hãy thử mổ xẻ quá trình đấu thầu xem. Thì làm hồ sơ. Thời gian chuẩn bị hồ sơ này, chứng minh năng lực, rồi đàm phán qua lại, nó có thể kéo dài 6 tháng đến cả 1 năm trời. Trong suốt khoảng thời gian đó, anh không tạo ra một đồng doanh thu nào từ họ cả. Cái này thì đúng. Tỷ lệ chọi thì vô cùng chua chát. Có khi cả chục công ty nhảy vào xâu xế một cái tender. Đấu đá cực gắt luôn. Và giả sử anh lọt được vào vòng cuối cùng đi. Để thắng được cái hợp đồng đó, anh phải làm gì? Chắc là phải giảm giá thôi. Chứ sao nữa. Anh phải đạp giá xuống sát đáy. Các tập đoàn lớn ý, họ có cả một đội ngũ mua hàng sừng sỏ. Họ giành về giá thị trường đến từng các một. Thật, ép giá thì thôi rồi. Biên độ lợi nhuận của anh sẽ bị ép đến mức mỏng dính như một tờ giấy. Đôi khi chỉ là lấy công làm lãi, chỉ để khoe cái danh là công ty tôi đang làm với tập đoàn X, tập đoàn Y. Chi phí ẩn thì quá cao cho một thứ lợi nhuận cực mỏng. Chà, nếu ví von cho dễ hiểu nhé,
thì việc săn tender khổng lồ nó giống như là chở một kiện hàng siêu trường siêu trọng vậy. Đúng, rất cồng kềnh. Nhìn thì cực kỳ hoành tráng, đi ra đường ai cũng phải ngước nhìn, vỗ ngực tự hào. Nhưng chỉ cần sóng gió thị trường nó hơi to một chút, cước tàu thay đổi đột ngột thôi là nó lật luôn cả con tàu kinh doanh ngay lập tức. Hình ảnh rất chuẩn xác. Vậy nếu kiện hàng siêu trường kia là cái bẫy, thì đâu mới là điểm tựa an toàn thưa chị? Điểm tựa an toàn, mảnh đất vàng thực sự mà rất nhiều người vì mải nhìn lên cao mà bỏ lỡ ấy. Là ai? Chính là tệp khách hàng vừa và nhỏ, khối SME đấy anh. SME á? Chị đùa tôi đấy à? Không hề đùa. Nói thật nhé, phục vụ cái khối SME này nói thẳng ra là cực kỳ lắt nhắt. Nào là làm chứng từ, khai báo hải quan, tracking lịch trình cho tận 10 ống khách nhỏ, mà mỗi ông đi lèo tèo có một con một tuần. Tôi hiểu sự vất vả đó. Nó mệt gấp chục lần làm cho một ông lớn đi 10 con một lúc ấy chứ. Phồng rộp cả não về ngập trong email và điện thoại rác. Như thế chẳng phải là tự bóc lột sức lao động của mình sao? Sao chị lại bảo đó là vàng? Đúng là về mặt vận hành, anh sẽ vất vả hơn nhiều. Nhưng hãy nhìn vào bài toán rủi ro và dòng tiền đi. Dòng tiền sao? Khách hàng SME, họ ưu tiên chất lượng dịch vụ, sự linh hoạt và tính cá nhân hóa nhiều hơn là đi so đo từng đồng bạc cắt như các tập đoàn lớn. Họ sẵn sàng trả cao hơn một chút nếu mình phục vụ tốt. Chính xác. Giá cước với họ ổn định hơn, margin của anh nhờ thế mà cũng dày hơn. Và quan trọng nhất nhé, đó là sức mạnh của việc phân tán rủi ro. Phân tán rủi ro, ý chị là trứng không bỏ chung một gió. Chuẩn luôn. Hãy hình dung tệp khách hàng SME này giống như là nước dằn tàu dưới đáy khoang ấy. À, ballast water. Đúng rồi, nó không hề hào nhoáng, chẳng có ai lôi nước dằn tàu ra để khoe khoang cả. Nhưng nó tạo ra một trọng tâm cực kỳ vững chắc cho toàn bộ con tàu. Tôi bắt đầu hiểu rồi đấy. Nếu anh có 10 khách hàng SME, không may mất đi một người vì lý do bất khả kháng, anh vẫn còn 9 người kia để sống khỏe. Dòng tiền của anh vẫn cứ chảy đều đặn. Còn với tender thì sao? Nếu anh dồn toàn lực vào một cái tender lớn duy nhất, sang năm sau họ thay đổi chính sách, đổi nhà cung cấp một cái là anh mất trắng luôn. Mất sạch. Không có nước dằn tàu, con tàu của anh lật úp ngay trong nháy mắt. SME là nước dằn tàu, tender là hàng siêu trường siêu trọng. So sánh quá trực quan. Như này, chúng ta hãy đẩy câu chuyện này đến một giới hạn căng thẳng hơn nữa đi. Căng thẳng hơn nữa sao? Tàn khốc hơn nữa. Bởi vì dù là khách SME hay là khách hàng lớn đi chăng nữa, thì luôn có một bóng ma trực chờ nuốt chửng mọi chiến binh sale logistics. Một cái điểm nghẽn nghẹt thở. Anh đang nhắc đến công nợ đúng không? Credit term. Chính nó, bóng ma công nợ, nó luôn xuất hiện ở cái phút thứ 89 của một thương vụ. Đúng, luôn là phút cuối. Mọi thứ đã hòm hòm rồi, giá cả chốt xong xuôi, dịch vụ hứa hẹn hoàn hảo. Nhưng rồi đùng một cái, khách hàng tung ra một đòn tâm lý chí mạng. Họ nhìn thẳng vào mắt chúng ta và lạnh lùng phán một câu thế này. Họ bảo sao? Bên đối thủ cho anh nợ 60 ngày. Em không xin được sếp cho nợ tương tự thì thôi, đành hủy kèo. Anh đi chỗ khác vậy. Ôi cái cảm giác lúc đó. Giằng xé lắm đúng không? Cũng khủng khiếp. Sự giằng vặt nó bào mòn tâm trí mình. Mình vừa muốn chốt đơn, nhưng lại sợ quả bom công nợ. Đó chính là làn dân sinh tử đấy. Nó định đoạt xem anh là người làm chủ cuộc chơi hay chỉ là một nạn nhân. Tại cái khoảnh khắc nghẹt thở đó, chân lý thực chiến chỉ ra một luận điểm cốt lõi vô cùng sắc bén. Luận điểm gì? Anh thử nghĩ mà xem nhé. Nếu một khách hàng sẵn sàng vứt bỏ mọi nỗ lực tư vấn đêm ngày của anh, vứt bỏ chất lượng dịch vụ cực tốt của anh chỉ vì anh không cho họ nợ tiền, thì điều đó chứng tỏ cái gì? Chứng tỏ là họ đến với công ty mình chẳng vì cái gì khác ngoài cái ví tiền của mình. Tuyệt đối chính xác. Họ không hề tìm kiếm một đối tác logistics để đồng hành. Cái họ đang tìm kiếm là một tổ chức tín dụng miễn phí để chiếm dụng vốn. Tổ chức tín dụng miễn phí? Quá đúng. Công ty logistics chúng ta thì phải trả tiền mặt cho hãng tàu ngay lập tức để lấy lệnh giao hàng, trong khi khách lại muốn nợ cước tận 60 ngày. Dòng tiền đi ra trước mà tận 2 tháng sau mới thu về. Sự chênh lệch dòng tiền này nó sẽ giết chết công ty anh trước cả khi anh nhìn thấy đồng lợi nhuận nào. Lời khuyên xương máu từ những người sống sát trong tình huống này chỉ gói gọn trong 2 chữ thôi. 2 chữ gì? Tiễn khách. Đừng bao giờ bán mình vì một câu nói kiểu linh động cho anh đi. Nói thì hay lắm chị ơi. Anh thấy khó làm mà. Đứng bên ngoài chỉ tay 5 ngón thì nói tiễn khách nghe nhẹ tựa lông hồng. Nhưng chị thử đặt mình vào vị trí của một người sale đang khát doanh số xem. Tôi hiểu áp lực đó chứ. Đang thiếu đến 50% KPI của tháng. Sếp thì sáng nào cũng réo tên nhắc nhở trong cái group chat Zalo. Lúc đó, cái lý trí tiễn khách nó xa xỉ vô cùng. Nó bị lu mờ bởi áp lực chốt đơn. Chắc chắn rồi. Cảm giác lúc đó chỉ là cố đấm ăn xôi thôi. Thôi thì mình năn nỉ ỉ ôi, viết một cái email giải trình dài dằng dặc, vẽ ra một viễn cảnh tương lai cực kỳ tươi sáng để xin sếp cấp công nợ bằng được tàu rượt công nợ ấy. Chốt sale thành công. Ôi sướng tột độ, cảm giác như mình là anh hùng giải cứu thế giới vậy. Nhưng rồi sao? Nhưng bi kịch thực sự,
Cái giá phải trả bằng máu, nó chỉ bắt đầu vào đúng 60 ngày sau đó thôi. Ngày đáo hạn. Đúng vậy. Đến cuối tháng, cuối quý, phòng kế toán gửi cho mình cái bảng Excel bôi đỏ chót những khoản nợ quá hạn. Tiền thì không thấy đâu. Gọi điện thì khách tỏ ti te. Nhắn tin Zalo thì đã xem mà không thèm phản hồi. Lúc đấy thì khóc ròng. Từ một người sale kiêu hãnh đi đàm phán hợp đồng, đùng một cái, chúng ta biến thành những kẻ đi ăn xin, đi đòi lại chính những cái đồng tiền mồ hôi nước mắt của mình. Rất nhục nhã. Những cơn căng thẳng tột độ ập đến, rụng tóc từng mảng luôn. Những đêm thức trắng, cứ nhìn chằm chằm đến trần nhà lo sợ sếp giáng tội, lo sợ cái tiền hoa hồng ít ỏi của mình bị cắt. Thậm chí là sếp bắt đền bù. Kinh hoàng nhất là sếp bắt lấy tiền tối ra để đền bù khoản nợ xấu đó. Mọi thứ từ một giấc mơ chốt sale huy hoàng biến thành một cơn ác mộng tối tăm không có lối thoát. Một cái giá quá đắt. Quá đắt. Và anh em ạ, nếu những cơn đau đầu như búa bổ về công nợ, nếu những đêm mất ngủ trằn trọc vì rớt con, vì dòng tiền đứt gãy, nó đang là câu chuyện hàng ngày bào mòn sức lực của những người làm nghề, thì đừng có chần chừ nữa. Đăng ký ngay thôi. Đăng ký ngay kênh Đời Sale Logistics. Nơi đây sẽ không có những bài giảng đạo lý sáo rỗng hay là sách vở đâu. Hoàn toàn thực chiến. Chúng tôi chỉ bóc trần những góc tối máu lửa nhất để giúp chúng ta không chỉ sống sót, không chỉ né được những viên đạn bọc đường, mà còn vươn lên mạnh mẽ trong cái nghề cực kỳ khắc nghiệt này. Cốt lõi mà chúng ta đã treo lơ lửng ở ngay đầu cuộc bóc tách này. Đúng rồi, câu hỏi ở đầu chương trình là chốt được lô hàng, đưa hàng lên tàu, đã là thành công chưa? Đâu mới thực sự là định nghĩa của một vòng chốt xe hoàn hảo. Sau khi xuyên qua mọi ảo mộng nhé, từ việc chúng ta phải hiểu rõ giá trị của sự đồng hành lúc rớt con, tránh xa cái bẫy của sự tử tế giả tạo trên bàn nhậu. Đúng. Rồi trân trọng cái tệp khách SME như là nước dằn tàu. Và cuối cùng là phải dám nhìn thẳng vào họng súng mang tên nợ xấu. Vậy đúc kết lại là gì? Đúc kết cuối cùng là thế này. Trong đời sale logistics, hàng được nâng lên tàu chưa bao giờ là điểm kết thúc. Nó chỉ là tiếng còi khai cuộc mà thôi. Tiếng còi khai cuộc. Một chu trình chốt sale hoàn hảo. Cái ranh giới rạch ròi phân biệt giữa một tay gà mờ thích phong bạt và một lão làng thực chiến. Nó chỉ được xác lập khi hai điều kiện này xảy ra đồng thời. Hai điều kiện gì cơ? Thứ nhất, tiền cước thực tế phải kêu tinh tinh vào tài khoản ngân hàng của công ty. Phải tinh tinh. Và thứ hai, khách hàng tiếp tục nhấc máy lên để booking lô hàng tiếp theo. Wow! Tiền phải nằm gọn trong túi và khách phải quay trở lại. Thiếu một trong hai thì vòng lặp gãy nát. Chắc chắn rồi. Ý chị là nếu tiền về nhưng khách bị phục vụ tồi tệ quá, họ một đi không trở lại, thì đó chỉ là một giao dịch vãng lai vô nghĩa thôi đúng không? Đúng vậy. Còn ngược lại, nếu khách cứ book hàng ầm ầm liên tục, làm chứng từ container đi mỏi cả tay, nhưng mà tiền thì mãi họ không chịu trả, thì chúc mừng, chúng ta đang ôm một quả bom nợ xấu chờ ngày phát nổ. Phân tích rất chính xác. Hãy chốt lại 4 chân lý sinh tồn ngày hôm nay nhé. 1. Khả năng giải quyết khủng hoảng giữ lại nồi cơm cho anh, chứ không phải giá cước. Nhớ kỹ, không phải giá cước. 2. Người tốt trên bàn nhậu chưa chắc là đối tác tài chính sòng phẳng đâu. Hãy dùng lý trí để đánh giá. 3. Hãy trân trọng khối SME, họ chính là nước dăn tàu cứu mạng bạn khỏi những biến động rủi ro. Và chân lý cuối cùng. 4. Tuyệt đối không biến mình thành nạn nhân tín dụng chỉ vì cái sức ép KPI trước mắt. Quá rõ ràng, gai góc và nói thật là không kém phần tàn khốc. Chuyến lặn sâu vào tâm lý và vận hành của thế giới logistics hôm nay chắc chắn đã chạm đến những vết sẹo mà bất cứ ai làm nghề này cũng đang hoặc là sẽ phải đối mặt. Một nghề rất bạc nhưng cũng rất cuốn hút. Nhưng trước khi chúng ta khép lại hành trình này, có một suy nghĩ, một cái góc nhìn nó cứ lởn vởn trong đầu tôi nãy giờ. Điều gì vậy anh? Lần tới nhá, khi một khách hàng đập bàn, đe dọa sẽ dứt áo ra đi sang với đối thủ chỉ vì chúng ta không chấp nhận cho họ khất nợ. Thì sao? Thay vì hoảng loạn, thay vì cuống cuồng viết email van nài sếp bằng mọi giá, hãy thử nhắm mắt lại. Dừng một nhịp, hít một hơi thật sâu và tự hỏi bản thân mình điều này. Liệu chúng ta vừa xui xẻo đánh mất một khách hàng tiềm năng? Hay thực chất, chúng ta vừa vô cùng may mắn né được một viên đạn chí mạng mang tiền nợ xấu? Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.